Thế giới hôm nay xin chào các bạn. TikTok hiện nay đang là sân chơi của rất nhiều người, bởi họ có thể thoải mái sáng tạo những nội dung để thu hút người khác đến kênh. Tuy nhiên không phải những video lúc nào cũng suôn sẻ. Đôi khi lúc đang quay hay đang livestream, họ vô tình gặp phải những sai lầm, khiến họ rơi vào những tình huống ngu người, chỉ muốn độn thổ. Hãy cùng Thế giới hôm nay xem ngay những sự cố tai hại của các TikToker khi quay video nhé. Để thu hút lượng tương tác cao, một số người sử dụng thêm các app chỉnh sửa để thay đổi vóc dáng, gương mặt, nhưng đôi khi mọi chuyện không như mơ. Cô gái này khiến nhiều người cảm thấy ghen tị vì thân hình mảnh mai. Ấy vậy mà chiếc gương phía sau đã bác bỏ tất cả mọi thứ, khiến nhiều anh em quay xe với hình ảnh mồm mỉm này. Với lối chụp các 4 góc, mọi người có thể thoải mái tự do sáng tạo các kiểu chụp với ước mơ biến mình thành siêu nhân bay. Cô gái đã thử thách với màn chụp bay người. Tuy nhiên, sự cố trong lúc vội chụp đã khiến bức hình trở nên kỳ lạ. Thật khó để diễn tả cảm giác khi thấy tấm hình này. Đang bóp ban với khán giả, sự cố filter đã khiến chàng trai từ làn da trắng thành da rám nắng. Ngơ ngác, anh chàng đã vội vã né sang chỗ khác, tranh thủ chỉnh lại app và dùng bữa tiếp. Ở một diễn biến khác, tô mì phản chủ đã khiến cô nàng bị việc dùng filter thu gọn mặt, khiến cô nàng đứng hình mất mấy giây. Một camera đã ghi lại được hình ảnh ngu người của hai cô gái này. Không biết lý do vì sao mà họ lại nhằm mương nước kia là mặt đường, rồi cứ thế thẳng trăng bước xuống, khiến cả hai được tắm ngay lập tức. Đặc biệt cả hai còn khá đồng điệu khi sải bước và té, khiến nhiều người phải bật cười khi xem lại. Đang quay video lên xe một cách thật khua ngầu, anh chàng này đã đáp luôn mặt xuống đất, có lẽ vì dựng trống đứng và lao lên từ phía sau đã khiến chiếc xe bật trống và đổ nhau. Đứng dậy với nụ cười thua keo này mình bày keo khác, nhưng chưa kịp bày đã báo, chiếc xe được mở khóa đã vút bay lên trước sự ngỡ ngàng của tất cả mọi người. Hy vọng anh chàng là chủ xe chứ không phải mượn của người khác. Chỉ có ý định chụp hình tạo dáng với con bọ nhỏ trên đồng cỏ, anh chàng chú bọ này đang có ý định tự sát và nhảy thẳng vào miệng của anh. Đây mà là bọ xích thì có súc miệng cả ngày chắc cũng chưa hết mùi đâu nhỉ. Một pha tự hủy đi vào lòng đất, không hiểu kiểu gì mà cậu nhóc lại nhào lộn cắm đầu thẳng vào bãi bùn đặc sệt. Sau đó lại không thể thoát ra và ngóc đầu dậy. May mà có cậu bạn tương cứu, nếu không thì lại báo cha báo mẹ, khóc hết nước mắt nữa rồi. Đang rửa mặt và bị xà bông vô mắt, trong lúc đang nhắm nghiêng thì lại cảm giác phía sau có ma, khiến anh chàng trở nên bất an, hoảng loạn. Cơ mà đèn đang sáng thì ma cỏ gì tầm này nhỉ? Trong video TikTok của mình, hai TikToker đã nảy ra trò chơi bập bênh cực kỳ độc lạ. Một người thì ngồi dưới bập bênh, một người thì ôm tảng đá to lên nóc nhà thả xuống. Ngay khi được thả, cô nàng đã bị ném thẳng lên trời. Nhìn tốc độ mà máy quay còn không bắt né, thì tình bạn này chắc có bền lâu, sao cũng ngã không? Cậu bé này đã được thử thách với trò đập kem trên mu bàn tay để anh. Tuy nhiên lần đầu tiên,
Cục kem bị bán sang tay bên kia, và cố cách nào cậu cũng không thể ăn được. Người thử thách đã cho cậu bé thử thách lại với cục kem khác và lau đi phần kem bỏ kia. Thế nhưng mọi thứ vẫn rất bất ổn. Cục kem lại bắn vào chỗ cũ của cục kem trước. Có lẽ đây không phải là thử thách dành cho cậu bé. Vui mừng vì được chat cùng một cô nàng xinh đẹp mới quen. Nhưng chưa được bao lâu, vẻ ngoài thật sự của cô nàng đã khiến TikToker phải ngu người. Phút trước phút sau là cùng một người, nhưng sao nó lạ quá. Trend bật nắp chai bàn chân từng gây sốt trên cộng đồng TikTok. Ngay cả những sao hạng A của Hollywood như Jason Statham cũng từng thực hiện thử thách này. Thế nhưng có những người dường như ở vũ trụ khác hẳn với chúng ta, bởi họ không mở nắp chai như cách thông thường, mà họ thực hiện bằng một hình thức mà không ai tưởng tượng được. Như mở bình khí công học của anh chàng này, đố ai mà bắt trước được. Trong một số diễn biến khác, cô nàng đã yêu cầu bạn trai đặt chai nước lên đầu. Có lẽ anh chàng chẳng dám làm lại lần 2 thử thách này. Một tình huống té ngu người của ông già Noel đã được đăng tải trên TikTok. Cực ngầu và thu hút trong bộ trang phục đỏ trắng, nhưng chiếc xe phản chủ đã phá hỏng hình tượng vào phút cuối. Có lẽ ông già Noel cũng nên đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông cho an toàn. Thể hiện mình là cơ thủ bậc nhất với màn vào bi ảo Ma Canada, đám bạn còn đang trầm trồ và kinh ngạc. Thấy thế nên tính lấy le thêm với viên bi cuối cùng. Nào ngờ chỉ một chọt, bi trắng không gặp bi đen mà vọt thẳng luôn ra ngoài bàn, khiến đám bạn cười suýt ngất. Đúng là màn chơi đầy bất ổn. Nhờ bạn mình quay hộp video để đăng TikTok, thấy sự nhiệt tình, chạy thở hơi lên. Tưởng đâu anh chàng đã có chiếc clip để đời với thiên hạ. Nhưng không, bạn hết mình nhưng clip hết hồn. Hóa ra người bạn không rành công nghệ, nên đâm ra có thế mà để cam trước vừa chạy vừa quay. Và nhân vật chính trong clip cũng theo đó mà đổi chỗ cho nhau. Thật là thông minh. Người thông minh tới mức độ này sống không lâu đâu. Bơi cả buổi nên đói bụng, cậu nhóc đã khá hứng thú khi được cho một quả chuối. Thế nhưng công cuộc ăn chuối của cậu chẳng dễ dàng. Bước gần đến xe ô tô, cô gái bất ngờ trượt chân. Và với thân hình nhỏ bé, cô dường như chui toạc xuống gầm thay vì lên xe. Du-chen chạy về nơi phía anh. Thế nhưng anh nào chưa thấy đã thấy cô gái ngã nhào vào lòng ao. Một chiếc gen thật khiến người ta thấy cảm lạnh. Chạy về nơi phía lâu lâu đến Ả Rập được bạn dẫn đi tham quan. Nhưng sự tiếp đón nồng hậu cùng sự hâu anh của những chú lạc đà đã khiến anh chàng này chết khiếp. Nhưng anh như thể chỉ muốn thoát khỏi chiếc xe và bỏ chạy đi thật xa. وين الخوف؟ راح تقول الخوف. والله يدرج الله، والله يدرج، والله. Trong lúc đang quay video nhảy up TikTok, anh chàng này đã vô tình đặt mông lên tấm bàn kính và khiến nó bể làm đôi. Ngay lập tức, cậu vội vàng gọi chị gái vào giúp phi tang chứng cứ, kéo mẹ về là tới chuyện. Naupuan ko! Lola, nabasa ko siya. Lấy view cảnh xong cho mát mẻ,
Chàng TikToker đã tiện cho chiếc điện thoại của mình đi tắm xong. Hy vọng điện thoại có chức năng chống nước. Nếu không thì anh lại có clip khui điện thoại mới trên kênh của mình. Đó là chưa kể, anh chàng còn phải mua đôi giày mới, bởi trong lúc nhảy đã thẳng chân cho chiếc giày ra giữa xong rồi. Rõ ràng là chơi hai người, nhưng chỉ có mỗi người vợ là bị chai nước đập mặt. Đây là do anh chồng An Giang hay là do nhân phẩm cao và quá may mắn đây? Bạn nghĩ sao về những tình huống ngu người xảy đến với các TikToker? Chia sẻ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé. Đừng quên đăng ký để theo dõi thêm nhiều video thú vị khác. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.